Xin kính chào tất cả các bác ạ. Hôm nay là 30 tháng 11 2018. Nhà em này tiếp tục cho máy đi lên xe để kịp giờ đẹp, ngày đẹp cho các bác ở Gia Bình, Bắc Ninh. Các bác cần máy về phục vụ công trình thì cứ inbox trực tiếp vào link Facebook Vĩnh Phát hoặc số điện thoại 0986 ạ 758 928 cho các bác.